Meta VCG Regulation Age đã trở lại. Dù ở format này sẽ vắng mặt những Pokemon quyền thoại với sức mạnh kinh khủng, nhưng vẫn sẽ đem lại cho người chơi những trận đấu hấp dẫn đến nghẹt thở. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Drampapedia. Rất vui khi được gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon. Và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi tới mọi người video điểm danh những Pokemon đang hot ở đầu meta Regulation Age mới. Mình sẽ tạm gọi là Regulation 2.0 cho dễ nha. Những thông tin sau đây là sự tổng hợp nên khó tránh khỏi thiếu sót. Rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 91% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung sắp tới. Không làm mất thêm thời gian nữa, chúng ta hãy cùng vào xem video thôi nào. Với những bạn nào còn lạ lẫm với Regulation Age thì mình xin phép được nói sơ về format mới này. Ở Regulation Age, toàn bộ Pokemon nghịch lý và Pokemon quyền thoại đều không được phép sử dụng, giúp đưa Scarlet và Violet trở về với sự cân bằng vốn có. Và để mở đầu danh sách, chúng ta sẽ nói về Anihilep. Anihilep xuất hiện khá sớm ở meta mùa trước, tuy tiềm năng cao nhưng rồi tụt dốc khá nhanh khi meta đi sâu vào Hatchitrum, Side Spam và Balance. Nếu ở phiên bản 2.0, con khỉ này một lần nữa đã trở lại đúng với vai trò của nó. Nhờ vào việc mang hệ ma, Anihilep miễn nhiễm được với hai hệ là hệ thượng và sát đấu. Với khả năng gây sát thương cực lớn bằng Ray Fist, sức mạnh có thể đạt được tối đa lên tới 350, cộng thêm chỉ số tấn công vật lý 115, độ trâu cũng ở mức vừa phải. Do đó nó có thể tự hồi phục bằng Rain Punch, tự tăng sức mạnh cho bản thân bằng Punch Up. Nên Anihilep cũng không quá kiến trọng support, chỉ đơn giản là pick up vào nó để tăng cường sức mạnh cho đòn Ray Fist. Partner phù hợp nhất với nó sẽ là Whimsicott, vừa có thể set up Tailwind, vừa tăng cường sức mạnh cho Ray Fist, vừa quấy rối đối phương bằng Encore. Mousehorn cũng là một lựa chọn thay thế nếu bạn không dùng Whimsicott. Đặc tính Friend Guard của Mousehorn sẽ giảm 25% sát thương mà các Pokemon đồng minh phải nhận. Kết hợp với chiêu thức Follow Me hút mọi đòn tấn công về phía mình, Mousehorn chắc chắn sẽ là một hỗ trợ khá tốt cho Anihilep. Dù vậy, Anihilep cũng có thể tự đi một mình mà không cần tới support. Với combo Choice và Final Gambit sẽ làm đối phương phải đau đầu khi mỗi lần gặp nó là phải suy nghĩ xem liệu Anihilep có dùng Final Gambit và chủ lực của họ hay không. Chúng ta có thể thay Choice bằng Focus Shot, dù ở combo nào cũng sẽ kèm theo khả năng tấn công cùng với tốc độ vượt trội cho Anihilep. Archaerodon. Khi còn ở mùa trước, Archaerodon là một Pokemon dường như không thể thiếu trong các đội hình mưa, là con rơi của Dialga khi mang song hệ thép và rồng, giúp nó kháng được tới 9 hệ và miễn nhiễm hoàn toàn với hệ độc. Một chỉ số của loài này thể hiện rõ đây là một Pokemon cực kỳ bền bỉ ở mảng thủ vật lý, sở hữu thêm đặc tính Stamina sẽ hỗ trợ cho chỉ số này của nó được tăng lên mỗi lần bị sát thương, khiến Archaerodon rất là khó để đối phó. Trang bị mà Archaerodon thường mang sẽ là Assault Vest, nhờ đó khả năng phòng thủ của Archaerodon càng thêm vững chắc hơn. Đôi khi bạn cũng sẽ bắt gặp những Archaerodon không chơi trong mưa mà mang theo trang bị là Power Hop và dùng đặc tính Sturdy. Lúc này nó sẽ tập trung vào khả năng sốc đam hơn là một Monkey Squibber chỉ chịu đòn. Hai lối build này đều có điểm mạnh riêng nên dù sử dụng theo hướng nào thì Archaerodon vẫn sẽ được đảm bảo là một Pokemon mạnh. Chỉ số tấn công đặc biệt 125, chỉ số này còn được tăng thêm một bậc mỗi lần nó sử dụng Electroshock. Khi này Archaerodon sẽ không khác gì một cây gậy đập thẳng vào mặt đối phương. Vì sức mạnh cơ bản của chiêu này là 130, đã vậy khi dưới mưa thì chiêu này sẽ bắn ngay mà không cần phải đợi. Dù cho việc không có thời tiết hỗ trợ đi chăng nữa thì khả năng gây sát thương của Archaerodon vẫn sẽ không giảm. Phòng thủ vật lý được buff nhờ vào đặc tính Stamina, Archaerodon có thể tận dụng Body Breaks. Vì sát thương của chiêu thức này sẽ dựa vào chỉ số phòng thủ vật lý của Pokemon thi triển. Còn nếu bạn đang cần một chiêu stab cực mạnh, đã có Dragon Meteor để dứt điểm đối thủ. Muốn an toàn hơn thì có thể chọn Dragon Pulse. Tyranitar, nghe lạ không? Một Pokemon dường như ít thấy ở mùa trước lại xuất hiện ở đầu mùa 2. Khả năng gây sát thương cực cao với chỉ số tấn công cơ bản 134, mà phòng thủ của loài này cũng không phải dạng vừa. Hai chỉ số phòng thủ đều ở ngưỡng trung bình với 110 cho thủ vật lý và 100 cho thủ đặc biệt. Đặc tính Sandstream, gọi bão cát ngay khi ra sân sẽ gây sát thương cho mỗi Pokemon bằng 1/16 lượng HP tối đa của mỗi lượt, trừ khi chúng mang hệ đá, thép, đất hoặc sở hữu những đặc tính đặc biệt, cũng như tăng thêm 50% chỉ số thủ đặc biệt cho tất cả Pokemon hệ đá. Do đó sẽ đảm bảo Tyranitar sẽ là cơn ác mộng với những Pokemon chuyên mảng tấn công đặc biệt. Tyranitar ngoài có thể tự bảo vệ cho bản thân thì có thể giúp kích hoạt đặc tính cho Garchomp hoặc Excadrill. Terabyte để cho partner thoải mái dùng Earthquake, sau đó Rock Slide để bồi thêm sát thương. Trong đấu đôi thì cả hai Pokemon của đối phương đều sẽ dính chưởng, còn có 30% cơ hội khiến mục tiêu bị choáng, thậm chí là dứt điểm luôn nếu may mắn.
Terabyte cũng còn giúp cho Tyranitar xử lý luôn những Pokemon khó chịu nhất meta hiện nay là Among Us hoặc Archaeopteryx Terra Cỏ. Đối phương lúc này chỉ có thể chọn một trong hai kết cục là bị hạ bằng ếch quét hoặc là Anteloblast hệ bay. Do chỉ mới xuất hiện ở đầu meta nên mình chưa thể đánh giá hết 100% sức mạnh của Pokemon này, chúng ta cần tiếp tục theo dõi trong thời gian tới. Còn giờ thì chuyển đến Pokemon cực kỳ khó chịu của Regulation Age. Slowking. Sneasler. Sneasler là gương mặt vàng xuất hiện hầu hết ở các trận đấu của Regulation Age. Mang trong hệ có thể kháng tới 6 hệ, giúp Sneasler có thể an tâm mà nhảy múa trên sân. Và có một sự hài hước là Sneasler không chỉ gây ức chế cho đối phương mà cả người sử dụng cũng phải chịu cảm giác đó. Vì chiêu thức Diaclaw có xác suất tận 50% đòn ra 3 trạng thái xấu là độc, tê liệt và ngủ. Con Pokemon này sẽ đưa mọi người vào một thế đánh lúc nào cũng phải cầu nguyện, vì chỉ cần Ron đang ngủ hoặc tê liệt thôi cũng đủ làm thay đổi cục diện trận đấu. Tấn công vật lý 130 khiến cho mọi đòn sát thương từ Diaclaw hay Lux Combat là cực kỳ thấm. Kết hợp với đặc tính Unburden sẽ tăng gấp đôi chỉ số tốc độ khi Pokemon không mang theo trang bị, càng khiến Sneasler trở nên đáng sợ hơn. Con Pokemon này có thể counter hầu hết các meta Pokemon. Có lẽ hiện chỉ có mỗi Golden Go là trường hợp khả dĩ nhất có thể kháng được nó. Cho Sneasler đi chung với Indeedee, cộng theo Psychic Seed, không thể làm Speed Control với Fake Out, cho đến cầm quay Hurt, Frocket Sap, Coaching lên đồng đội. Đây là một Pokemon rất đáng để thử nếu bạn là một người đam mê với trò may rủi. Ứng viên cuối cùng, Dragonite. Chú rồng béo này xuất hiện khá trễ ở meta trước, nhưng khi bước qua meta 2.0 này, nó lại xuất hiện khá sớm, cùng với một bộ chiêu thức khác hoàn toàn so với trước. Thay vì tập trung vào spam Terra Blast hay là Extreme Beat, thì giờ đây nó được build theo hướng là một Pokemon nhanh, gây sát thương bằng Scale Shock và đeo Loaded Dice, phát sàn bằng Ice Spinner. Tất nhiên bạn vẫn có thể build theo lối cũ vì giúp nó đối phó hiệu quả hơn với những Pokemon như Among Us hay Rillaboom. Nhưng theo mình thì Scale Shock sẽ hiệu quả hơn khi đối phó với những Pokemon có mang Focus Sap, từ đó giúp cho bản thân tiết kiệm một lượt, may mắn hơn nữa thì tiễn đi luôn càng tốt. Về mặt phòng thủ, với hai chỉ số phòng thủ ở mức trung bình 95 cho vật lý và 100 cho đặc biệt, đặc tính Multi Scale còn giúp giảm một nửa sát thương khi máu còn đầy, thì việc quan tâm tới phòng thủ của Dragonite cũng không quá quan trọng, nhưng đôi lúc nó sẽ cứu chúng ta ở một số tình thế khi mà ta cần phải chịu một đòn để có thể nhanh hơn sau khi dùng Scale Shock. Mọi người có thể cân nhắc dùng Inner Focus, đặc tính này cũng khá hữu dụng khi vừa kháng được Intimidate vừa kháng được việc bị Flint, dù gì những Pokemon như Incineroar, Rillaboom và Sneasler vẫn còn đang xuất hiện dày đặc ngoài kia. Với việc Mega sẽ trở lại trong phần G2A, rất đáng để mong chờ để chứng kiến sức mạnh của chú rồng béo này khi đã lên Mega. Và đó là những Pokemon sẽ làm mưa làm gió trong thời gian tới. Mọi người thấy sao về những Pokemon này? Hay có biết thêm những Pokemon nào khác không? Xin comment ở phần bình luận bên dưới nha. Cũng như đừng ngần ngại chia sẻ những hiểu biết hay chiến thuật mà mọi người sử dụng với những Pokemon này. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Bye!